Wow, một công thức làm slime đơn giản như vậy mà đến bây giờ tôi mới biết luôn đấy mọi người. Sẵn tiện nhà tôi có xà bông giấy thì bây giờ tôi sẽ làm luôn đây. Lấy cái chén bỏ vô cái đống xà bông này, sau đó thì mình sẽ đổ nước vào và quậy đều lên. Hôm nay thay vì mình bảo mấy cái đống nguyên liệu trong nhà bếp thì mình đã thay vào là đống nguyên liệu trong nhà tắm nha mọi người. Ok, ổn ổn. Còn ông bà nào mà muốn tôi báo đống nguyên liệu nhà bếp thì cứ comment xuống bên dưới cho tôi biết nha. Cái chất slime này nó khá là đặc tay và khi mà mình quậy rất là mỏi tay đó mọi người có thể thấy cái tay của mình trong video. Sau khi mà mình khuấy nó tan được như này thì mình sẽ đổ dung dịch làm đông vào và làm đông nó. Tự nhiên tôi thấy giọng hôm nay của tôi rất là hiền dịu và nết na đấy, mọi người có hay thấy thế không? Còn đây là kết quả công thức ngày hôm nay. Ông bà nào mà có đống nguyên liệu thì mang ra báo luôn đi nha. Vậy là hết rồi đó. Bye bye.